động vật biển gì đây? Cá heo. Cá heo. Dolphin. Dolphin. Động vật biển gì đây? Rùa biển. Rùa biển. Sea turtle. Sea turtle. Động vật biển gì đây? Bạch tuộc. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Octopus. Octopus. Động vật biển gì đây? Sư tử biển. Sư tử biển. Sea lion. Sea lion. Động vật biển gì đây? Sứa biển. Sứa biển. Jellyfish. Jellyfish. Động vật biển gì đây? Cá mập. Cá mập. Cá mập. Shark. Shark. Động vật biển gì đây? Sao biển. Sao biển. Starfish. Starfish. Thank you.
động vật biển gì đây? Tôm hùm. Tôm hùm. Lobster. Lobster. Động vật biển gì đây? Cá ngừ. Cá ngừ. E-horse. E-horse. Động vật biển gì đây? Chim hải âu. Chim hải âu. Albatross. Albatross. Tiết học của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Các bé nhớ bấm đăng ký kênh YouTube Gấu Discover hoặc ấn vào biểu tượng chuông để cùng tham gia với thầy trong các tiết học lần sau nhé. Thầy xin chào các bạn.